Sau đây xin chào, kính mời quý vị và những người yêu dân ca, đặc biệt là dân ca Quan Họ, cùng đến bài hát Quan Họ Lời Mới, nguyên tác thơ của nhà thơ Trịnh Duy Sơn. Hôm nay cũng tiếp tục được giao lưu với một bài hát mới, nhân đề là Về Với Bến Sông Quê. Bài này chú có thể giới thiệu qua về xuất xứ sáng tác. Xuất xứ sáng tác của cái bài này cũng buồn cười lắm. Đây là kỷ niệm 10 năm thành lập bến cảng, đúng không? Bến cảng Dương Thành. Tức là tôi đi bộ đội cho đến cái khi về nghỉ hưu ấy, thì gần như là hai bàn tay trắng mà tôi đã phải viết bốn câu thơ thế này. Là nhà văn, nhà báo, nhà thơ, nhà cả ba thứ trong ta vẫn còn, chỉ riêng nhà ở còn con túng tiền ta đã bán non mất rồi. Thì vì vậy, vì cái công cuộc mưu sinh thì tôi phải đi mở một cái cảng sông để vận chuyển hàng hóa từ sông Đồng Nai lên bờ, và vận chuyển hàng hóa từ trên bờ xuống sông, mà chủ yếu là những cái hàng về vật liệu xây dựng. Thế thì khi mà trở về 10 năm làm trên cái bến sông đó đấy, thì nó cũng đầy hỉ lộ ái ố anh ạ. Và tâm trạng thì cũng rất là tâm đắc. Thế thì mời các bạn nghe cái bài thơ mà nhạc sĩ Xuân Hội phổ nhạc, sẽ chia sẻ với tôi một cái phần tâm tư nào đó trong cái bài hát này. Bài này thì có một vài cái câu ở trong thơ cụ thể nói về cái việc kiếm lãi kiếm lời, đúng không? Đúng rồi, đúng rồi. Thế nhưng mà rồi xin phép là tức là nghĩ đi đi. Rồi. Và xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức ạ. Bao nhiêu năm nào khó ai ngờ, ta đi chuyển đá từ bờ xuống sông, mặc cho con nước lớn dòng. 10 năm gắng sức góp công xây đời. Mình hát cho mình những lời đó. Bên bờ sông
gì thế này bây giờ để tôi nói về cái nguyên tắc để cho bạn nắm đi nhá. Vì khi thơ nó đã được phổ nhạc, nó là đồng tác giả rồi, cho nên là những cái từ bạn sửa là bạn cứ sửa, và có cái gì nó ấy lắm thì bạn phải hỏi thôi. Chứ còn không quan tâm, bởi vì thậm chí bạn có thể cho ra lửa cái nội dung của bạn vào để cho nó thành một cái bài hát hay mà. Cái mục tiêu của chúng ta là để ra cái tác phẩm mới này. Cái tác phẩm bài hát này nó hay. Thế thống nhất cho rồi chỗ này là 10 năm góp sức nhá. Rồi. Góp sức, chung sức góp công. Chung sức góp công xây đời. Rồi. Góp công.